ông trời. Cốc ơi, người ta thường nói cốc mà nghiến răng vào ngày oi ả là trời đổ mưa. Vậy nên từ xưa truyền lại cốc còn được gọi là cậu ông trời, phải không cốc ơi? Mẹ kể em nghe về con cóc ngày ngủ trong hang đêm ra bắn mồi. Cốc ơi, tuy là cốc xấu nhưng mà cốc hiền, bạn bè đều yêu. Mẹ còn bảo em bao điều về cốc, cốc còn dám kêu lên tận ông trời. Cốc ơi, người ta thường nói cốc mà nghiến răng vào ngày oi ả là trời đổ mưa. Vậy nên từ xưa truyền lại cốc còn được gọi là cậu ông trời, phải không cốc ơi? Mẹ kể em nghe về con cóc ngày ngủ trong hang đêm ra bắn mồi. Cốc ơi, tuy là cốc xấu nhưng mà cốc hiền, bạn bè đều yêu. Mẹ còn bảo em bao điều về cốc, cốc còn dám kêu lên tận ông trời. Cốc ơi, người ta thường nói cốc mà nghiến răng vào ngày oi ả là trời đổ mưa. Vậy nên từ xưa truyền lại cốc còn được gọi là cậu ông trời, phải không cốc ơi? Vậy nên từ xưa truyền lại cốc còn được gọi là cậu ông trời, phải không cốc ơi? Cốc còn được gọi là cậu ông trời, phải không cốc ơi?
xung phong chơi bịt mắt đi tìm dê, tìm người vây quanh đoán được chung là có quà ngay. Này này bạn ơi, tôi ở trước hay tôi ở sau? Lệnh vừa vang lên ngồi một chỗ để bạn tìm. Nhẹ bước đằng trước hay ngay đằng sau? Chọn hướng cùng chẳng biết đâu tìm đây. Bạn đến rồi đoán không ra được em, lại dính bịt mặt tiếp tục tìm dê. Bạn nào xung phong chơi bịt mắt đi tìm dê, tìm người vây quanh đoán được chung là có quà ngay. Này này bạn ơi, tôi ở trước hay tôi ở sau? Lệnh vừa vang lên ngồi một chỗ để bạn tìm. Nhẹ bước đằng trước hay ngay đằng sau? Chọn hướng cùng chẳng biết đi đâu tìm đây. Bạn đến rồi đoán không ra được em, lại dính bịt mặt tiếp tục tìm dê. Bạn nào xung phong chơi bịt mắt đi tìm dê, tìm người vây quanh đoán được chung là có quà ngay. Này này bạn ơi, tôi ở trước hay tôi ở sau? Lệnh vừa vang lên ngồi một chỗ để bạn tìm. Nhẹ bước đằng trước hay ngay đằng sau? Chọn hướng cùng chẳng biết đâu tìm đây. Bạn đến rồi đoán không ra được em, lại dính bịt mặt tiếp tục tìm dê. Bạn nào xung phong chơi bịt mắt đi tìm dê, tìm người vây quanh đoán được chung là có quà ngay. Này này bạn ơi, tôi ở trước hay tôi ở sau? Lệnh vừa vang lên ngồi một chỗ để bạn tìm. Nhẹ bước đằng trước hay ngay đằng sau? Chọn hướng cùng chẳng biết đi đâu tìm đây. Bạn đến rồi đoán không ra được em, lại dính bịt mặt tiếp tục tìm dê.